Xin chào cả nhà, hôm nay mình sẽ làm món hủ tiếu giòn nha mọi người. Mình đã thử nha cả nhà nha. Cả nhà có không? Vừa giòn giòn thơm cả nhà. Có siêu cay luôn. Cái nhà mình miếng đây này. Đó là bữa nay mình bệnh mình nghỉ công ty làm video cho người coi mua 5 miếng hủ về chiên tự đang chiên đây. Hãy ngọt. Có ai xương đồng ủng hộ cho đồng đăng ký mà, và nếu chưa này theo dõi đồng thì video tiếp theo này cái này ăn nhiều giòn có không? Cả nhà giòn giòn luôn, gắn đỡ rồi nó đã luôn, mùi lắm bỏ không ngay. Bạn theo dõi mình thứ bảy này sẽ làm video theo này, dự định là làm món cơm cơm chấm bột tạt sống này. Người thứ bảy nó sẽ ủng hộ nha. Ăn thì ngon, ăn thì giòn giòn, cay cay béo đã sướng lắm. Người mua thì làm thử chứ mình không phát nết thì ăn thử phát kỳ ngon luôn. Cay cay mình giòn ấm hơn món này, mình chấm mình tới rồi rồi thấy nhảy không đó, đó đã giòn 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 quá ngon rồi. Ăn cà phê luôn.
hộ kênh nữa mà cho mình được đăng ký nói chung mình nha. Nó ngon lắm, làm gì lắm mà ăn nó là hết. Mà cái này nó đã ăn nhiều giòn, vừa giòn vừa béo, nhưng con ớt nó có cay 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 ngon lắm rồi. Có mình ăn bụng này kêu của em cũng ăn xong mình nó chỉ mắc cỡ, sợ bao nhiêu mắc cỡ mấy ăn thôi mình ăn. Khó đã. Ăn hết gì đó rất no luôn. Về có ăn cơm. Nãy nhảy ăn dùng mình cái miếng đi ăn. Giòn giòn hết đã. Nãy mình quên mua cà chua, giá cà chua với cái leo mình mua mình chạy về nữa. Mình đi làm có ngày bắt giao đi đó mà mình làm có ngày thứ bảy mình nghỉ việc mình nghỉ không là ok mà mình cần mình ra có một vậy thôi này nó đã no rồi quá no no ghê đúng rồi thấy không ăn tệ luôn. Cái này mình dừng yêu lại luôn rồi. Cái nhà yêu thương mình ủng hộ kênh mình nha, cho mình đăng ký này nhắn chuông rồi theo dõi mình nha. Cảm ơn người đã theo dõi kênh của mình. Chào mọi người nhé. Mình có video không?